Xin chào mừng các bạn quay trở lại với những bài thiền cho khóa tu Lam Rim giữa mặt trời này. Và chúng ta đã tới bài thiền thứ tư mà các bạn sẽ thực hành trong suốt tuần thứ tư. Nếu tôi đúng thì các bạn sẽ thực hành nó trong suốt tập 10 đến 12, đúng chứ? Và vì vậy các bạn sẽ thực hành nó trong tuần đó khi các bạn đang học các tập 10 đến 12. Và chúng ta đang tiếp tục với chương thứ 10 từ Ngài Santideva, được gọi là chương về sự hồi hướng, Ngô Huệ Liếu. Và chúng ta đang ở phần thứ tư của bài thiền đó. Bây giờ đừng quên những điều mà Ngài Santideva đang làm với phần đó. Ngài đang hồi hướng một nghiệp tốt. Nghiệp tốt gì? Của việc hoàn thành cuốn sách, được chứ? Vì vậy, chương thứ 10 là sự hồi hướng cho việc viết chính chương đầu tiên. Điều đó khá là tuyệt. Vì vậy, Ngài ấy đã làm nghiệp tốt này. Ngài ấy đã có được khối nghiệp tốt to lớn này. Các bạn biết đấy, thỉnh thoảng các bạn kiếm được một khoản lợi nhuận bất ngờ từ việc kinh doanh của mình, các bạn biết chứ? Điều đó xảy ra, thỉnh thoảng điều đó xảy ra với tôi. Và đột nhiên tôi nhận được một khoản tiền lớn. Và sau đó các bạn phải nghĩ các bạn sẽ cho đi như thế nào. Vì vậy, các bạn có thể cảm nhận điều đó với Ngài Santideva ở đây. Ngài giống như đã có được nghiệp tốt to lớn này từ việc viết cuốn Luận nhập Bồ Tát Hạnh. Và bây giờ Ngài muốn cho đi bởi vì Ngài muốn bảo vệ nó. Vậy nên Ngài muốn cho đi nghiệp tốt đó cho những người khác. Vì vậy chúng ta đang ở trong phần thứ tư của việc đó. Và các bạn và tôi, chúng ta sẽ nỗ lực noi gương Ngài Santideva. Chúng ta sẽ nghĩ về nghiệp tốt nào đó chúng ta đã làm. Và Lam Rim này nói rằng, một hành động tốt bé nhỏ trong một thời gian khó khăn trên thế giới là một hành động tốt to lớn, có thể lớn như điều Ngài Santideva đã làm, các bạn hiểu chứ? Vì vậy, thông thường nếu không có virus, việc tử tế với người hàng xóm của các bạn sẽ không phải là một chuyện lớn lao. Nhưng trong thời virus, tử tế với hàng xóm, giúp đỡ hàng xóm của các bạn, điều đó sẽ trở thành một nghiệp tốt rất mạnh mẽ. Nó mạnh mẽ đến nỗi chúng ta có thể thực hiện một hành động của sự thật, được chứ? Hành động của sự thật là chúng ta nói với chính mình, trong thiền định, chúng ta sẽ nói, nếu sự thật là tôi biết người hàng xóm ở cuối đường, được rồi, tôi sẽ nói cho các bạn một cách bí mật. Anh ấy đã từng vừa là một đại tá hải quân, vừa là một nhà truyền giáo đạo Thiên Chúa chính thống, được chứ? Hơn nữa, chúng tôi chưa bao giờ nói chuyện với nhau trước đó. Giờ đây anh ấy đã già, nhưng bây giờ chúng tôi đã có được một mối quan hệ tử tế. Chúng tôi đã vun đắp nó. Cả hai chúng tôi đã vun đắp nó. Chúng tôi đã không bắt đầu với một mối quan hệ rất tốt đẹp, nhưng chúng tôi đã vun đắp nó và thời virus đã giúp chúng tôi. Vì vậy, tôi sẽ hồi hướng nghiệp này, các bạn biết chứ? Đó là hành động tốt tôi đã làm trong thời virus. Chúng tôi đã trở thành những người bạn khá thân và tôi rất tự hào về điều đó. Đó là sự thực hành Lam Rim của tôi trong vài tháng gần đây. Và tôi đã vun đắp nó và tôi chắc chắn rằng anh ấy cũng thế. Vì vậy, đó là một nghiệp tốt và rồi tôi sẽ hồi hướng nó, tôi sẽ sử dụng nó. Cho việc gì? Nếu sự thật là tôi đã trở thành bạn thân với người hàng xóm của mình, rằng chúng tôi đã không thích nhau trước thời virus, thì nguyện cho những virus này tự được gửi đến giữa mặt trời và bị đốt cháy vì mọi người. 25 triệu độ, được chứ? Bằng hành động của sự thật này, có thể làm cho thác Niagara chảy ngược dòng. Tôi xin hồi hướng hành động của sự thật đó để bắn virus vào giữa mặt trời vì mọi người trên hành tinh này. Được rồi, vì vậy chúng ta hãy bắt đầu. Hãy sẵn sàng cho bài thiền của các bạn. Mỉm cười nhẹ, thư giãn trán, thóp bụng vào, virus, COVID, thóp bụng vào một chút. Hai bàn tay thoải mái, bắt ấn Chin Mudra nếu các bạn thích. Lưng thẳng, vai kéo ra phía sau. Và hãy chuẩn bị bằng cách hít thở 10 hơi. 10 hơi thở ra dài thế thôi. Thật chậm, thật dài.
Vì vậy, cho thời thiền này, chúng ta sẽ thực hiện một hành động của sự thật. Đối với một hành động của sự thật, các bạn cần đạn dược nào đó. Các bạn cần một hành động tốt mà các bạn đã làm, đặc biệt trong vài tháng gần đây, trong suốt cuộc khủng hoảng thế giới này, vấn đề thế giới. Và vì thế, mỗi người trong chúng ta hãy nghĩ về điều đặc biệt nào đó chúng ta đã làm, điều tử tế hoặc tốt với ai đó trong thời virus. Tất cả chúng ta đã làm một điều gì đó. Đó sẽ là đạn dược của chúng ta. Hãy nghĩ về điều đó. Một điều gì đó tử tế các bạn đã làm trong thời virus. Chỉ một điều là đủ. Hãy làm nó rõ ràng. Bây giờ hãy hồi hướng điều đó. Hãy thực hiện một hành động của sự thật. Nếu sự thật là tôi đã thực hiện điều tử tế này trong thời virus, và đây là một danh sách từ Ngài Santideva, thì nguyện cho những khu vườn tuyệt đẹp, những khu vườn đáng yêu xuất hiện trên thế giới này, và mọi người ngồi trong những khu vườn đó và tận hưởng việc học hỏi điều tốt đẹp. Pháp, học về Pháp không nhất thiết là Phật Pháp, nhưng nguyện cho nơi đó trở thành những nơi tuyệt đẹp. Có thể đây là nơi chúng ta sẽ phải quay trở lại để giảng Pháp trong những khu vườn rộng lớn như trong thời của Đức Phật, với việc giãn cách xã hội trong khu vườn. Và nguyện cho những khu vườn xuất hiện trên thế giới này, và mọi người thư giãn trên bãi cỏ hoặc là trên một chiếc ghế dài, trò chuyện về Lam Rim. Nếu sự thật là tôi đã tử tế trong thời virus, nguyện cho có những bài pháp cho tất cả mọi người. Nguyện cho tất cả mọi người sẽ gặp được người thầy thích hợp với họ. Từ hành động tốt của tôi, nguyện cho tất cả mọi người gặp được người thầy thích hợp với họ. Bây giờ, Ngài Santideva có một lời nguyện rất thú vị. Nguyện cho nền kinh tế thế giới được lành mạnh. Nguyện cho các chính phủ là những chính phủ được quản lý tốt, để phục vụ tốt người dân của họ. Và tất nhiên, nguyện cho thời tiết thuận lợi, và nguyện cho mùa màng được thành công và bội thu. Nguyện cho chúng ta có sự lãnh đạo tốt trên khắp thế giới. Nguyện cho chúng ta có nền kinh tế thế giới tốt. Nếu tôi đã tử tế trong thời virus,
Lời cầu nguyện kế tiếp của Ngài Shantideva rất thú vị. Nếu sự thật rằng tôi đã tốt với ai đó trong thời virus, thì nguyện cho các loại thuốc trên thế giới này sẽ công hiệu. Nguyện cho các loại thuốc sẽ hiệu quả với mọi người. Nguyện cho loại vaccine ngừa virus này sẽ được tìm thấy nhanh chóng và nguyện cho nó hiệu quả đối với tất cả mọi người. Một lời nguyện rất thú vị mà Ngài Shantideva đã làm cho chúng ta hơn 1000 năm trước. Nguyện cho không ai còn đau đớn hay sợ hãi. Nguyện cho không còn ai không hạnh phúc. Nguyện cho không còn ai bị người khác làm tổn thương. Nơi mọi người đang nghiên cứu thực hành tâm linh, bất kể là tôn giáo nào, nguyện cho họ sẽ được thành công, và nguyện cho có sự hòa hợp trong nhóm đó, và nguyện cho họ cùng nhau thực hành tốt. Nguyện cho tất cả các nhà thờ, các thánh đường Hồi giáo, các điện thờ, hay thậm chí những người không theo tôn giáo nào, nguyện cho họ sống trong sự hòa hợp, nguyện cho trí tuệ của họ tăng trưởng bởi hành động của sự thật của tôi. Nguyện cho mọi người tin vào những điều cao hơn. Nguyện cho họ học để cúng dường các đấng tối cao mà họ không thể nhìn thấy. Nguyện cho họ luôn được tái sinh làm người. Và nguyện cho họ đạt được giác ngộ. Rồi có rất nhiều vị Phật trong vũ trụ, có hằng hà sa số các vị Bồ Tát trong vũ trụ. Và Ngài Shantideva thực hiện một lời nguyện thú vị, hành động của sự thật. Những vị Phật và Bồ Tát đó, các ngài có các kế hoạch cho chúng ta, cho các bạn, cho tôi, cho gia đình của chúng ta, cho bạn bè của chúng ta, cho đất nước của chúng ta. Các ngài có các kế hoạch cho chúng ta. Trong tâm các ngài có các kế hoạch cho chúng ta. Và thậm chí các ngài có thể dấn thân vào con đường thấp hơn trong một thời gian. Nhưng tôi hồi hướng nghiệp tốt của việc phục vụ những người khác trong thời virus, để những kế hoạch đó sẽ trở thành hiện thực. Các ngài sẽ thành công trong những kế hoạch các ngài dành cho tôi và cho các bạn. Những kế hoạch đó sẽ thành công. Nguyện cho tất cả chúng sinh nhìn thấy tính không trong vũ trụ này. Nguyện cho tất cả chúng sinh chủ yếu thực hành yêu thương lẫn nhau. Nguyện cho họ học cách thực hành những khóa tu chuyên sâu. Nguyện cho những nơi giống như núi Kim Cương phát triển ở nhiều nơi trên thế giới này, nơi mọi người có thể đến và thực hành khóa tu chuyên sâu. Phần nào chúng ta đang thực hiện một khóa tu trong thời virus, nhưng nó sẽ tốt để ra khỏi nhà
và đến một nơi đặc biệt, nơi mọi người chỉ tập thực hành khóa tu, và những tòa nhà được xây lên cho việc tu tập. Nguyện cho những trung tâm tu tập đó phát triển mạnh và lành mạnh và phục vụ nhiều người. Nếu tôi đã từng tử tế với một ai đó trong thời virus, hãy nỗ lực nhớ lại điều tốt các bạn đã làm. Hãy gửi những lời cầu nguyện mạnh mẽ đến những cộng đồng tâm linh của tất cả các tôn giáo. Hãy cầu nguyện cho sự thành công của họ. Vui lòng quay lại với hơi thở. 3 hơi thở ra dài. Rồi từ từ mở mắt ra, kéo giãn cơ thể. Yeah. Các bạn làm tốt lắm. Hẹn gặp lại các bạn trong bài thiền sau. Và các bạn và tôi, chúng ta sẽ nỗ lực noi gương Ngài Shantideva